Cách đây 18 năm trước, đoạn video này được chia sẻ lần đầu tiên lên YouTube bởi một người dùng có tên Guy Theory. Người này nói rằng trong những năm ấy, anh có tìm hiểu về các đoạn video kỳ lạ trên các diễn đàn. Và đoạn video này là một trong những đoạn video cho anh cảm giác có thể nói là ấn tượng nhất. Nên anh đã tải về và đăng lên trang cá nhân của mình để có thể lưu giữ lại chúng. Như bạn có thể thấy thì trong video có 3 người bạn, một nam, 2 nữ. Và trên tay mọi người khi đó đều có cầm một quả bóng trái tim màu đỏ. Sau đó họ bắt đầu hát bài hát sinh nhật bằng tiếng Đức. Nhưng điểm đặc biệt kênh muốn nói đến không phải 3 người bạn kia, mà là một thứ rất lạ được nhìn thấy trong tấm gương phía sau họ đang treo trên tường này. Xem nha. 1, 2, 3, 4. Zum Geburtstag viel Glück. Zum Geburtstag viel Glück. Zum Geburtstag alles Gute. Zum Geburtstag viel Glück. Alles Liebe zum Geburtstag, Mama. Bạn thấy rồi đúng không? Ngay khi 3 người bạn kết thúc bài hát thì cũng là lúc điều kỳ lạ xuất hiện trong tấm gương. Một thứ gì đó có màu trắng đục, như thể vừa xuất hiện từ hư không, rồi thì bất ngờ tấm gương rơi xuống. Mặc dù đoạn video cũ này được chia sẻ cách đây 18 năm, nhưng đến hiện tại nó vẫn tạo ra nhiều cuộc tranh luận. Có người tin rằng đoạn video đã được can thiệp bởi các công nghệ chỉnh sửa hình ảnh. Bởi vào thời điểm năm 2007 trở về sau, các công nghệ chỉnh sửa video và hình ảnh đã bắt đầu thịnh hành, nên không loại trừ khả năng những gì xảy ra trong video chỉ là kỹ xảo tinh vi của công nghệ thời đó mà thôi. Tuy nhiên, để khẳng định và có thể chứng minh được đoạn video này chỉ là trò bịp thì chưa một ai làm được. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Bạn có tin những gì xảy ra trong video cũng đã từng xảy ra trong thời gian thực không? Hay tất cả những diễn biến trên chỉ là một trò gian dựng tinh vi? Mình chờ câu trả lời từ bạn. Vào một ngày làm việc bình thường trong cửa hàng chuyên bán những món đồ dành cho các buổi tiệc, một thanh niên có tên là Marion Berry đã có được một trải nghiệm mà anh nói rằng mình sẽ khó có thể quên. Anh cho biết nơi này từ lâu đã có những tin đồn về các sự việc kỳ lạ, không thể giải thích. Ngay cả cá nhân anh cũng có được những trải nghiệm khó quên ngay trong chính cửa hàng này, nhưng chưa bao giờ chứng minh được điều đó. Cho đến một ngày, khi đang làm việc trong phòng riêng, anh có cảm giác như có thứ gì đó vừa chạm vào chân mình. Phản ứng tự nhiên, anh nhìn xuống và phát hiện ra có một quả bóng màu xanh đang ở đó. Nhưng anh không bận tâm về nó nên đã mang nó ra ngoài và tiếp tục làm việc. Cho đến khoảng 15 phút sau, có một người nữ đồng nghiệp tình cờ nói đến việc mình đã làm vỡ một quả bóng bay. Và Marion nói rằng việc những quả bóng bay tự nổ cũng là điều bình thường trong cửa hàng, nên anh khuyên cô ấy đừng bận tâm vào những chuyện lặt vặt đó. Nhưng người nữ nhân viên nói rằng quả bóng đó đã bám sát theo cô trước khi nó phát nổ. Lúc này Marion chợt nhận ra và hỏi có phải quả bóng màu xanh không? Và sau khi được sự xác nhận từ đồng nghiệp, anh ta đã kiểm tra camera an ninh trong cửa hàng và thấy được sự di chuyển kỳ lạ này. What the f***? Như bạn cũng có thể thấy, lúc bấy giờ trên camera đã ghi lại toàn bộ quá trình quả bóng xanh kia di chuyển. Marion cho biết nó đã di chuyển từ phía trước cửa hàng, băng qua các kệ hàng theo các đường cong vô cùng phức tạp để đến tận căn phòng làm việc nơi anh đang ngồi chỉ trong vài phút. Điều đó thật sự khó tin, nhưng trên thực tế nó đã diễn ra đúng như vậy. Tuy nhiên, điều kỳ lạ chưa dừng lại sau khi Marion ném quả bóng ra ngoài. Vì theo lời kể của nữ đồng nghiệp thì quả bóng đã bám theo cô, sau đó từ nó phát nổ. Nhiều người cảm thấy việc một quả bóng bay theo các vi đạo phức tạp như trong video này là một sự kiện không thể xem là điều bình thường. Vì như thể mọi chuyện xảy ra như có chủ đích, và cũng như không thể giải thích do một cơn gió đã khiến quả bóng bay theo các hướng. Có thể nói là cực kỳ phức tạp như vậy. Vì một điều ai cũng biết, bên trong các cửa hàng, đặc biệt những nơi có các kệ tủ, nếu có luồng gió nào đi nữa thì quả bóng cũng sẽ bị tác động.
và bay lệch hướng ngay lập tức. Đến hiện tại, đoạn video an ninh này vẫn chưa có lời giải thích nào thuyết phục và giả thuyết do những cơn gió đã bị bác bỏ. Nhưng từ góc nhìn của bạn, bạn có nghĩ sự việc này có liên quan gì đến những điều khó giải thích không? Hay mọi chuyện chỉ là sự trùng hợp trong thời gian thực? Bạn nghĩ thế nào? Nikolai nói rằng kể từ khi anh cho con gái nhỏ Hannah ngủ phòng riêng thì y như rằng luôn có chuyện lạ xảy ra với con bé. Ban đầu vợ chồng anh nghĩ rằng vì chưa quen ngủ phòng riêng nên bé hay giật mình vào ban đêm thôi. Nhưng vào một đêm nọ, camera trong phòng đã bắt được những sự việc lạ xảy ra trực tiếp với Hannah thế này. Không chắc chắn, nhưng như thể chân của bé đã bị kéo mạnh đến mức khiến chiếc nồi rung chuyển và thậm chí camera cách vài mét cũng bị chao đảo nhẹ theo. Sự việc xảy ra khiến bé Hannah giật mình tỉnh ngủ và bật khóc trong đêm. Với một số người thì có cách nhìn nhận vấn đề hoàn toàn khác. Họ tin rằng việc trẻ nhỏ ngủ và giật mình là một trong những biểu hiện phổ biến của trẻ con, vì lúc này não trẻ bắt đầu phát triển mạnh, nhất là ban đêm. Việc chuyện lạ xảy ra sau khi Nikolai cho bé ngủ riêng có thể giải thích đó chỉ là sự trùng hợp thời gian não bé bắt đầu hoạt động mạnh, tiếp nhận nhiều thông tin hơn mà thôi. Bên cạnh đó cũng có người đoán rằng việc trẻ nhỏ có thể cảm nhận được những thứ mà người lớn không thể, không còn là chuyện hiếm hoi. Bởi trong quá khứ, những chuyện lạ tương tự đã từng xảy ra với rất nhiều trường hợp và cũng đã được các camera giám sát trẻ con ghi lại. Vậy thật sự thì chuyện gì đã xảy ra với bé Hannah? Là do bé tự giật mình trong đêm? Hay có một yếu tố nào khác tác động vào khoảnh khắc đó, khiến sự việc trở nên khác thường hơn so với những gì chúng ta thường thấy? Bạn nghĩ thế nào? Vào một buổi chiều thứ năm, một bà mẹ và cô con gái đã vội vã chạy vào căn hộ của họ càng nhanh càng tốt sau khi họ gặp một người đàn ông lạ mặt. Mặc dù camera an ninh đã bắt được hình dáng người đàn ông lạ mặt đó, nhưng theo người mẹ thì đây không phải là điều kỳ lạ duy nhất. So I'm sitting here looking at this ring camera footage, and I don't understand how I didn't see this, because this is ridiculous. Và cùng thời điểm đó, sự việc này xảy ra. I just called the police. Get out front of my door. This is the last time I'm gonna tell you. Get out front of my door right now. The police on the way. Go! Trong suốt quá trình theo dõi, người mẹ không hề nhận ra cánh cửa ở căn hộ số 23 đối diện đang tự nó mở ra, rất lạ. Cánh cửa mở ra vài giây, rồi lại tự đóng lại, như thể có ai đó cũng muốn xem chuyện gì đang xảy ra bên ngoài. Tuy nhiên theo Jasmine, người mẹ, thì việc cánh cửa của căn hộ số 23 tự đóng mở ra như vậy là một điều không bình thường. Vì In the 3 years that I've lived here, I have never seen this door come open. Ever. Like, you can't. But in the video, you saw the door just came open. Who opened the door? Like, look at it. Like, pitch black. Like, make it make sense. Like, how?
How? I don't know. That don't make sense. Nếu như cánh cửa đã bị khóa trong nhiều năm, vậy chính xác thì nó đã mở ra bằng cách nào? Jasmine không có câu trả lời, nhưng khi càng tìm hiểu sâu hơn, cô ấy càng cảm thấy sợ hơn. Just look, watch this. The door comes open. There's nobody there. Mặc dù mọi chuyện xảy ra khi đó khá kỳ lạ, nhưng những gì xảy ra tiếp theo sau đây mới là điều đáng lo ngại nhất. Sau khi người mẹ liên hệ với ban quản lý khu chung cư và họ đã cử người đến để xem xét căn hộ số 23, và những điều này được ghi lại bên trong. Okay, y'all, so property management sent somebody up to come take a look, so I'm gonna let him do what he do, and I'm gonna stay back here. You say the light works? Y'all, he said the light works. Oh, Lord. What is that? It's all y'all. What the hell is going on? Y'all see all these little kids? They have put kids' shoes up in there. What the? So how did? So hold on, because no, this other day the door came open when I was in here. So if the door came open, like, no, I'm sorry, I'm not. Okay, y'all. So remember that thing? I thought it was a snake. I really thought it was some plastic, but y'all, I'm not finna get close to this. This is real snake skin. Oh my God! Look at this. You can see like, ooh. Oh my God. Look at that. Kỳ lạ thay, bên trong căn hộ có rất nhiều những đôi giày của trẻ con được gom lại thành đống như vậy. Cảnh tượng lạ khiến Jasmine vô cùng hoang mang và có chút sợ hãi, và cô ấy đoán rằng đó có thể là những manh mối cho những vụ tìm kiếm người thân được mọi người khá quan tâm gần đây chăng? Tuy nhiên, trước khi gọi cảnh sát đến, Jasmine đã nhận thấy điều đáng lo ngại sau đây. So I'm looking back at this video that I took with the property manager guy, right? And I noticed something in them pile of shoes. Those frozen Elsa boots, whatever you want to call it, those boots are my daughter's. Like, I'm gonna show y'all a picture that me and my daughter took, like, I want to say like 2 months ago. Yo, this is crazy because I really thought she just lost them at school. Those shoes belong to my daughter. Người mẹ nói rằng khi đôi giày con gái mất, cô chỉ nghĩ nó làm mất ở trường, nhưng bây giờ đôi giày con bé lại ở đây, đang nằm chung với những đôi giày khác trong căn hộ số 23. Điều đó khiến cô có linh cảm không hay. Và sau khi người quản lý chung cư xem lại cảnh quay này, ông ấy đã xác nhận trong nhiều năm qua, căn hộ số 23 không có người ở. Ngay khi biết rõ điều đó, Jasmine đã có suy đoán như thế này. Somebody in this building must be going around here just collecting shoes. And I'm not gonna say collecting, stealing little kids' shoes around here. I've talked to at least 2 or 3 different people in this building who have said that their children been missing shoes. So I'm thinking that somebody has access to that room and they're going around stealing shoes and then taking them and putting them in there. But they're just putting shoes in the room, like it just none of this makes sense to me right now. None of it. Cô ấy đoán có một ai đó đang ở ẩn trong căn hộ số 23 kia, và có một việc làm không rõ mục đích là gì, đó là ăn cắp giày trẻ con, mang về và để ở đây. Sau những điều kỳ lạ họ được chứng kiến, ban quản lý chung cư quyết định dọn dẹp và thay đổi luôn ổ khóa cũ. Nhưng họ vẫn nói với Jasmine phải cảnh giác, và thay vì nghe lời khuyên, cô ấy đã gài bẫy tên trộm đó bằng cách này. Okay, y'all, I'm finna get to the bottom of this. See these little shoes right here? I put them here as bait, right? Bought some real cheap shoes, just, you know, little kid shoes or whatever. But what I did was, I got me a plant, right? A little cheap plant too. But look what's inside the plant. Hopefully y'all can see it. Hopefully nobody else see it, but... Như lời cô ấy nói, bất cứ ai bước vào cầm lấy đôi giày này thì chắc chắn là thủ phạm, và cũng là người đã lấy cắp camera trước nhà cô. Nhưng sau 2 ngày vẫn không có chuyện gì xảy ra. Cho đến đêm thứ 3, điều không ngờ này đã được camera của cô bắt trọn.
Bằng một cách nào đó mà một trong hai chiếc giày kia đã tự nhắc lên rơi xuống như vậy. Sự việc kỳ lạ xảy ra trước mắt người hàng xóm của Jasmine khiến cho người đó sợ hãi, lùi dần vào nhà, đóng cửa lại. Nhưng theo lời kể từ người hàng xóm, mọi chuyện còn đáng lo ngại hơn. Lý do người đó bước ra là về bên kia, phía căn hộ số 23, dường như đang có tiếng trẻ con khóc. Đến khi bước lại đủ gần, người đó mới nhận ra tiếng khóc dường như đang vang ra từ bên trong căn hộ số 23. Nhận ra điều đó nên cô ấy sợ hãi lùi dần vào nhà. Và không lâu sau đó điều kỳ dị này xảy ra. Không chắc người hàng xóm của Jasmine có nghe thấy tiếng khóc trẻ con hay không, vì trong cảnh quay không hề nghe thấy điều gì tương tự cả. Nhưng nếu tiếng khóc đó được nghe thấy thì cũng không thể giải thích được vì sao chiếc giày này nó lại có hiện tượng lạ như vậy. Đó cũng là điều khiến Jasmine sợ nhất, và cô đã quyết định vứt cả đôi giày vào thùng rác. Đến tận bây giờ, những cảnh quay của Jasmine vẫn là một bí ẩn lớn chưa ai có thể đưa ra lời giải thích hợp lý. Nhưng còn bạn thì sao? Bạn có suy nghĩ gì về những cảnh quay đáng lo ngại này không? Nếu có, hãy chia sẻ bên dưới, vì mỗi bình luận đều góp phần mở rộng thêm góc nhìn cho tất cả chúng ta. Trong khi ghi lại khoảnh khắc dễ thương của đứa con nhỏ đang chơi trong nhà, một người mẹ trẻ có tên là Stephanie đã vô tình bắt được một khoảnh khắc kỳ lạ mà chỉ sau khi chia sẻ đoạn video lên trang cá nhân, người phụ nữ mới được nhiều người xem chỉ ra điều kỳ lạ đó. Lúc bấy giờ đứa con nhỏ đang vui vẻ chơi đùa với chiếc ghế sofa, và trong một khoảnh khắc nhất định đã có điều gì đó xảy ra làm cho nhiều người xem đặc biệt chú ý. Stephanie nói rằng ban đầu chia sẻ đoạn video lên trang cá nhân với mục đích cho người thân và bạn bè trong gia đình cùng xem khoảnh khắc đáng yêu của đứa con trai Danny. Nhưng cô không ngờ đoạn video trở nên phổ biến, được nhiều người biết đến. Và cũng chính lúc này, điều bất thường mới được nhìn thấy. Dường như có một thứ gì đó đang lấp ló, giống như một gương mặt đang nhìn trộm đứa bé. Người phụ nữ nói rằng trước khi nhiều người xem chỉ ra điều kỳ lạ đó, cá nhân cô không hề để ý đến gương mặt kia. Stephanie cũng nói rằng vào thời điểm đó trong nhà chỉ có cô và con trai. Và nếu bạn để ý thì trước đó đứa bé dường như đã nhận thấy điều gì đó trong phòng, khiến nó khựng lại và bước ngược ra ngoài. Không lâu sau đó nó quay trở lại và bước hẳn vào trong, như thể mọi chuyện đã ổn. Nhiều người xem đoán rằng gương mặt lấp ló kia rất có thể là người chị của Danny đang đùa giỡn với em trai mà thôi. Nhưng trước đó chính Stephanie đã nói trong nhà khi đó không còn ai khác ngoài cô và con trai cơ mà. Nếu lời của cô ấy nói là chính xác thì khả năng chị gái trêu đùa sẽ không còn hợp lý nữa. Vậy rốt cuộc sự việc này có phải là điều gì bí ẩn không? Hay chính Stephanie đã tạo ra nó như là một trò gian dứng? Và đoạn video này được chia sẻ là có mục đích. Hiện tại không ai dám khẳng định chắc chắn điều gì. Nhưng còn bạn thì sao? Bạn có nghĩ sự việc xảy ra trong video này là một điều gì đó có đáng để lo ngại không? Và nhắc lại những lời Stephanie đã nói, bạn có tin không? Mọi câu trả lời, mọi suy nghĩ logic sẽ do bạn quyết định. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.